Bài thơ Một đời người. Thơ Sarariang Nguyễn, nickname Bao Hoa Nguyên. Diễn ngâm Mạnh Hùng. Hết ngày, hết tháng, hết năm, nhiều khi thao thức cũng nằm băn khoăn. Ta suy nghĩ cảm thấy rằng đầu xuân vừa tới lăng xăng hè về. Sắc màu ở khắp sơn khê ta chưa thưởng thức thu về đến đông. Thời gian thì chẳng lòng vòng, ngày trôi qua mãi lưng cong tuổi già. Trên cành cây vẫn nở hoa, còn mình nên sống chan hòa yêu thương. Tình thân hiếu hạnh song đường, khi mà làm mất vân vương tâm sầu. 20 thích ứng nơi đâu, khi 30 tuổi mong cầu an cư. 40 sự nghiệp đầu tư, học cao hay thấp từ từ. Tiền thân năm mươi già đã đến gần, 60 hưu dưỡng đến chân của mình. 70 đã hết đẹp xinh, xương thì đau nhức ảnh hình liêu xiêu. Tám mươi tiền ít hay nhiều như nhau, vì chẳng có tiêu làm gì. 90 đã hết muốn đi, và rồi 100 tuổi biết gì nữa đâu. Cuộc đời tóm lại một câu, nhìn chung không thác chỉ cầu an thân. Ai người hạnh phúc trọn phần, ta nên trân quý tri ân.